Chào các bạn nhé. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn làm một cái bộ đếm số lượt xem sản phẩm trên giao diện Flatsome. Cái đấy nó có cái đây, cái trang giao chấm top thì mình cũng làm rồi. Hôm nay mình làm cho các bạn một cái trang khác của bên mình, cho hơn sale nên mình sẽ làm và mình nhúng ở phía dưới cái tiêu đề của sản phẩm cho các bạn ấn. Các bạn nhúng đầu tiên. Đầu tiên thì mình vào hot ạ. Bây giờ vào thêm, try thêm, và mình chèn một cái đoạn code này vào trong file function.php. File này tí nữa mình sẽ gửi các bạn ở phía dưới. Còn chèn xuống quấy nhé, với bài viết này. Và đoạn code thứ hai là đoạn code để mình hiển thị cái số lượng bài đếm lên đấy. Bạn sẽ chọn cái chỗ nào mà bạn muốn hiển thị. Ở đây mình hiển thị dưới tiêu đề của sản phẩm. Đây mình sửa trong try thêm các bạn nhé, try thêm commerce và single product, và mình sẽ nhúng vào dưới tiêu đề. Mình sẽ tìm được cái đoạn code đó, nó nằm ở cái file là title.php. Title.php nằm trong thư mục try thêm này, WooCommerce này, single product này, và tập tin là title. Đó, mình các bạn là edit đó. Đấy, về các bạn sẽ chèn nó vô phần dưới H1 hay đâu tùy bạn nhé. Đây mình sẽ chèn vào đây, chèn đây, lâu rồi. Bây giờ mình refresh này các bạn thấy nhé, cho F5 này. Rồi, được. Chắc lâu kết. Đây, bây giờ đã hiện cái số lượng này lên, rồi mình viết CSS cho nó. CSS là sao tùy thích, bạn muốn hiện đâu cho nó.